những con dốc, những cảnh sắc vừa lạ vừa quen dưới chân dãy Himalaya. Đây chính là Pokhara Viewpoint. Từ cái điểm này bạn có thể ngắm được toàn bộ thành phố Pokhara từ trên cao. Từ sáng sớm đến tối mịt, mình rong ruổi qua phố cổ, qua núi đồi và những nơi khiến mình muốn dừng lại thật lâu. Mới đến lần đầu nhưng không hiểu sao mình có cảm giác nơi đây rất thân quen. Mời bạn cùng mình khám phá Pokhara của Nepal trong video ngày hôm nay. Hi. Xin chào các bạn, lại là Noah đây. Hôm nay là ngày thứ hai mình có mặt tại Pokhara. Hãy cùng mình khám phá xem Pokhara còn những cái điểm đến thú vị nào nữa nhé. Bây giờ là khoảng 7 giờ 15 và thời tiết thì vẫn đang còn khá lạnh, tầm khoảng 10-12 độ gì đấy. Ở Pokhara này thì hơi giống với cả Sapa là vì sáng ra là rất là nhiều sương. Sương nó còn đọng trên cả các cái cửa kính nữa. Nhưng mà buổi sáng ở đây rất là thơ mộng. Có một cái ưu điểm là cái khách sạn của mình, cái view ra mặt hồ là ở ngay cạnh cái bến thuyền để đi. Một là mình cảm thấy đẹp, hai nữa là nó rất là tiện nhưng mà ai mà muốn gọi là dạo thuyền ở trên mặt hồ này. Hồ này tên là hồ Pheiwa, là một điểm đến cực kỳ ấn tượng của Pokhara luôn. Giờ thì mình đang ngồi ở nhà hàng phía dưới của khách sạn. Cái khách sạn này thì cũng có nhà hàng luôn và bọn mình được ăn sáng có kèm theo giá phòng. Nếu mà so tương đương như ở Sapa chẳng hạn thì chắc chắn là ở đây giá tốt hơn rất là nhiều. Đây là cái phần mà bánh mì buổi sáng của bọn mình. Đấy, nên nó sẽ có được như thế này. Khách sạn này cũng có thể đặt sẵn các dịch vụ như zipline, tour ngày hay là trekking. Còn mình hôm nay sẽ tự vi vu bằng xe máy cả ngày. Mình thuê xe của anh ở ngay cạnh khách sạn. Shop của anh ấy thì không xa. Giá thuê xe là 1.500 rupee, tức là tầm 300.000 tiền Việt cho 24 giờ. Nếu mà cả thì mình có thể chọn xe rẻ hơn tầm 1.000 rupee thôi. Nhưng mà sau cái cú sốc hồi đi Koh Rong ở Campuchia ấy, thì mình quyết định là chọn xe tử tế một chút. Mình mua xăng của anh này luôn cho tiện. Hai chai này thì giá là 500 rupee, tức là khoảng 100.000. Anh ấy bảo là ở đây thì chỉ cần người lái xe máy đội mũ bảo hiểm thôi, người sau xe thì không cần. Là mình há hốc mồm luôn. Nhưng mà mình vẫn mượn thêm một mũ nữa cho an toàn. Mình đã chia cái lịch trình ngày hôm nay thành 2 chặng. Buổi sáng có thời gian thì sẽ vòng đi thật xa để ngắm núi. Còn buổi chiều ấy thì mình sẽ chỉ đi vòng vòng một các điểm quanh quanh, quay lại thành phố cho gần. Trên đường đi thì mình vô tình đi qua khu phố cổ của Pokhara. Ở đây có những ngôi nhà bằng gạch đỏ, mái ngói thấp với cửa và lan can rất là độc đáo. Tìm hiểu thêm thì mình mới biết rằng là những ngôi nhà ở đây cũng được 200 đến 300 năm rồi nhé. Mà bên ngoài thì bảo tồn trông khá tốt. Nơi đây từng là trung tâm buôn bán hàng trăm năm trước. Cảm giác như mình vừa chạy qua cả một vùng trời ký ức của Pokhara vậy. Có lẽ hôm nay không phải cuối tuần hay là dịp gì đặc biệt nên là đường phố không đông lắm, thành ra di chuyển khá dễ dàng. Điểm đến đầu tiên sẽ là Sarangkot Viewpoint. Nghe đồn thì đây là một trong những điểm ngắm cảnh nổi tiếng nhất ở Pokhara. Điểm này sẽ ngắm bình minh đẹp nhất. Chuẩn là phải dậy sớm đấy. Bây giờ thì cũng gần 9 giờ rồi. Khoảng cách từ khách sạn của mình đến Sarangkot có hơn chục cây thôi, nên là cũng không quá xa. Ai khỏe thì đi bộ cũng được, nhưng mà mình thì không nhé. Từ đoạn này trở đi là đường bắt đầu rất dốc. Nhà ở đây xây dựng cũng khá treo leo bám theo những cái con dốc này. Và từ khúc này là đã bắt đầu nhìn thấy được dãy Himalaya rồi. Các bạn có nhìn thấy tuyết trắng phủ phía trên các cái dãy núi xa xa không? Cực kỳ hùng vĩ luôn, nhìn rất là đã mắt. Khu vực này có rất là nhiều khách sạn để người ta ngắm núi. Ai thích thì có thể thuê khách sạn ở đây. Tuy nhiên thì sẽ hơi xa trung tâm nhé. Ở đây có cáp treo ngắm cảnh này.
Mình có biết cái cáp treo này khi mà mình xem dịch vụ ở khách sạn rồi. Cuối cùng mình đã tới được Sarangkot Viewpoint. Có một cái lán đơn giản như thế này và bên cạnh là hàng nước. Đoạn này thì trông rất giống Việt Nam. Bây giờ thì mình ngắm núi thôi. Lúc này thì mây và sương chắn tầm mắt nên mình chỉ có thể nhìn như thế này. Dù thế nào thì cũng đã rất là hùng vĩ rồi. Đây cũng là một cái điểm nhảy dù lượn nổi tiếng trên thế giới. Người ta sẽ nhảy từ đây và đáp xuống hồ Phewa ở dưới kia. Vừa có thể ngắm núi non và vừa có thể ngắm Pokhara. Cảnh ven đường ở đây thực sự là rất là thân quen, mặc dù là vẫn có những nét rất lạ. Thân quen vì nó có gì đấy rất giống với không khí ở Hà Giang. Mới mẻ là ở đây người dân khác biệt này, kiến trúc nhà khác biệt này, và cách họ sinh hoạt cũng khác. Đây, các bạn nhìn thấy bí ngô không? Giữa đường thì mình thấy một cái ngõ có thể rẽ vào được ấy. Thì là mình rẽ vào để ngắm núi luôn. Namaste. Dân ở đây rất là hiếu khách và rất là hiền. Wow, cảnh quá đẹp luôn. Chỉ hơi tiếc là vẫn bị khuất sau mấy cái ngôi nhà này. Nhưng mà đẹp quá. Sau khi mình đi ra ấy, thì có mấy bác Tây đi trekking cũng rẽ vào đây chụp ảnh luôn. Đẹp thế này cơ mà. Sau một hồi thì mình cũng đến được gần cái khu vực cần tới, đó chính là tháp Naudanda View Tower. Đường lên tháp thì không cao lắm với những cái bậc thoai thoải. Khi đến nơi thì mình thấy tháp đã khóa cửa rồi. Kể mà được leo lên tận trên đỉnh tháp ấy, thì có thể sẽ chụp được những bức ảnh đẹp hơn. Nhưng mà từ chân tháp là cũng đủ để chiêm ngưỡng kha khá về cái dãy Himalaya đằng xa. Rất là mãn nhãn luôn. Ở đây có rất là nhiều đại bàng, nên thi thoảng ngước lên bầu trời chúng ta có thể thấy những chú đại bàng lớn bay lượn khắp không gian rộng lớn. Xong xuôi, mình vẫn đang còn rất là nhiều tinh thần để đi ngắm núi tiếp và chọn một điểm nữa, đấy chính là Dam Push. Từ đoạn này trở đi là trên đường có thể dễ dàng nhìn thấy những cái đoạn núi non hùng vĩ rồi. Chỉ có điều là đoạn này thì đường xấu điên đảo. Mình cứ thử cố là đi sau cái đoạn xấu xấu này xem đường có đẹp hơn không. Nhưng kết quả là không. Đường thì toàn là ổ gà với cả là sỏi thôi. Hồi mình đi Koh Rong ở Cam ấy thì mình đã bị ngã xe. Cũng bởi vì những đoạn đường như thế này. Cho nên là mình quyết định là đi về. Ruộng ở đây cũng là dạng bậc thang như miền núi phía Bắc của mình. Ở đây cũng có hoa cải y như Hà Giang ấy. Vào mùa hoa cải chắc là sẽ rực rỡ lắm. Càng nhìn thì mình càng thấy sự tương đồng giữa hai nước ấy. Bây giờ là quá trưa rồi và mình đã thoát được đoạn đường đau khổ để về gần trung tâm thành phố. Mình vẫn rất mê ngắm núi luôn, mà khu phía bên này thì chỉ cần trời nắng là đâu cũng thấy được núi tuyết. Ở trung tâm Pokhara là thung lũng lòng chảo tương đối bằng phẳng. Đất đai ở đây có vẻ màu mỡ nên người ta trồng được khá nhiều loại rau củ. Nếu mình không nhầm thì đây chính là sông Seti. Mùa này là mùa nước cạn nên là lòng sông lộ ra với sỏi đá
nước rất là trong. Cây cối gần đó thì khô hết rồi, nhưng mà cảnh sắc lại thực sự rất là đẹp, rất yên bình luôn. Nhưng mà có điều là đoạn đường này đang sửa nên là bụi tung mù mịt. Vì thế cho nên là mình đành phải đi gấp, chứ không thì ngồi ngắm có thể cả giờ được đấy. Cuối cùng hơn 1 giờ thì mình mới về gần tới khách sạn để ăn. Lúc này là siêu đói rồi nên là nhắm mắt đi vào luôn. Nhà hàng này là Laziz, một nhà hàng bán đồ Hala, tức là đồ ăn cho người đạo hồi. Mình cũng không để ý gì đâu, cho nên khi đến nơi thì mới biết. Có lẽ vì thế cho nên là giá hơi đắt hơn so với các cửa hàng của mình từng ăn. Đồ Hala là đồ được chế biến theo chuẩn của người đạo hồi, cho nên là nó sẽ kỳ công hơn. Món này là buff momo, tức là làm từ thịt trâu. Nhưng mà đây là khác với món hôm qua thì hôm nay là món rán. Rán chứ không phải là hấp. Còn đây là cà ri các loại rau. Và ăn với cơm. Cơm mình phải gọi thêm riêng để ăn với cái món cà ri này. Cơm họ cho rất là nhiều thì nguyên cái chỗ này thôi đã là 150 rồi. Nhìn chung thì các món ăn ở đây cũng không dễ ăn lắm. Tuy nhiên thì đói quá rồi cho nên là mình cũng cố gắng để ăn thôi. A few moments later. Bọn mình chờ bớt nắng rồi tiếp tục khám phá chặng buổi chiều. Lúc này cũng phải sắp xếp lại lịch trình một tí. Điểm đến đầu tiên chính là Pokhara Viewpoint. Đây chính là Pokhara Viewpoint. Từ cái điểm này bạn có thể ngắm được toàn bộ thành phố Pokhara từ trên cao. Tuy hơi sương sương nhưng vẫn có thể ngắm nhìn toàn bộ Pokhara với những chú đại bàng lớn lượn trên bầu trời. Hoàng hôn ở đây rất nhẹ nhàng với ánh nắng mặt trời khuất dần trên các dãy núi. Hoa cải ở bên này mới đẹp này. Bây giờ chưa phải là mùa nở rộ lắm đâu, nhưng mà nhìn đã thấy rất đẹp rồi. Một điểm đến cũng không nên bỏ qua khi đi Pokhara nữa chính là khu tôn giáo Pumdikot. Có điều là để đến được cái khu tôn giáo này thì mình cần khởi đầu với những con dốc khiến mình hơi hoảng hốt. Phóng xe lên trên này cũng hơi bị mệt mỏi. Từ xa là mình đã nhìn thấy tượng thần Shiva rất là lớn. Tổ hợp công trình này xây dựng rất là hoành tráng. Tất nhiên đây là khu tôn giáo của đạo Hindu. Ngay ở phía ngoài đã thấy cảnh núi non hùng vĩ. Sau lưng của mình các bạn có thể nhìn thấy đây chính là dãy Himalaya. Nếu mà các bạn nhìn kỹ kỹ một tí nữa thì sẽ thấy. Có vẻ như khu vực này của Pokhara là đạo Hindu thờ thần Shiva là phổ biến nhất. Như hôm trước mình có chia sẻ thì Shiva là một trong 3 vị thần vĩ đại tối cao của đạo Hindu và tượng trưng cho sự hủy diệt. Phía trước các bạn sẽ nhìn thấy bò thần Nandi nằm hướng về thần Shiva. Theo đạo Hindu thì chú bò thần này được coi là người hầu cận trung thành nhất của thần Shiva. Người ta tin rằng là nếu thì thầm vào tai của bò những lời nguyện cầu, bò sẽ truyền đạt lại cho thần những lời cầu nguyện thuần khiết và chân thành nhất. Tượng thần Shiva của mình là sau này rất là khổng lồ. Ở phía sau tượng thì có thể ngắm được rất là nhiều các cảnh đẹp ở đây. Có thể nhìn thấy toàn bộ thành phố luôn. Tượng thần Shiva thực sự rất lớn luôn, cao khoảng 33 mét. Và đây là một trong những bức tượng Shiva lớn và cao nhất ở Nepal. Đây là Shiva Linga. Theo mình tìm hiểu thì có 108 Shiva Linga ở đây, tượng trưng cho sự kết nối giữa Shiva, tức là vũ trụ và năng lượng của sự sáng tạo.
Xong xuôi thì mình nhìn thấy khinh khí cầu ở phía bên ngược lại. Bây giờ mình sẽ thử sang đấy xem có cái dịch vụ này ở đấy không nhé. Trên đường đi thì mình gặp chú chó này. Thật ra thì là có 2 chú chó cơ, và cả 2 chú thì đều mừng mình như kiểu mình là chủ thật ý. Cảm giác rất là quen. Mình cứ tưởng đây là khinh khí cầu thật từ xa, nhưng mà hóa ra đây chỉ là một cái mô hình cho mọi người lên chụp ảnh mà thôi. Nhìn vào như này, ở góc này thì trông cũng giống khí cầu thật. Và khu vực bên này thiên về trung tâm giải trí hơn. Giờ khá là trễ rồi, tầm 5:30 tối rồi. Bây giờ mình sẽ tới một điểm đến quan trọng trong ngày hôm nay. Đó chính là One Piece Pagoda, ngôi chùa ở độ cao khoảng 1.100m. Lúc về thì dốc nhiều hơn, và mình bắt gặp trực thăng xa xa đang đi ngắm cảnh. Giờ này thì chắc là họ đang ngắm hoàng hôn. Đẹp, tuy nhiên thì giá khá là chát nhé. Sau một hồi lên xuống thì mình đã tới nơi. Ngay gần khu chùa này có một cái khu đỗ xe ở đối diện. Và từ dưới nhìn lên đã thấy được ngôi chùa Hòa Bình Thế Giới rồi. Để lên được chùa thì cần phải đi bộ bằng các bậc thang thấp. Nếu bạn đã xem video về Lumbini, nơi Phật đản ý, thì ở đó cũng có một ngôi chùa Hòa Bình Thế Giới. Và khắp nơi trên thế giới có rất là nhiều ngôi chùa như thế này. Dọc đường họ có bán đồ ăn vặt như thế này. Sơ sơ mình thấy có cả ô mai, chẳng thấy có ai bán cả nên là mình không mua ăn thử được. Chẳng hiểu sao mấy cái hàng ăn vặt thì lại không thấy ai bán, mà những cái hàng bán đồ lưu niệm thì lại rất là đông người. Cuối cùng mình cũng đã lên được tới chùa. May quá các bạn ạ, bởi vì các bạn có thể nhìn thấy không là người ta đã đóng cửa như thế này rồi. Và lúc mới lên mình còn tưởng là không được vào nữa cơ. Tuy nhiên thì là một sự may mắn, mình vẫn được vào giờ chót. Có điều là đi sâu vào bên trong thì mình nhìn thấy bảng này là không được quay video và không TikTok. Mình thấy biển này ở một vài nơi rồi, chứng tỏ là có rất là nhiều bạn trẻ đã quay TikTok với nhảy nhót hoặc gì đấy không ổn lắm, cho nên là mới bị cấm như thế này. Chính vì thế mình không thể quay chi tiết về bên trong ngôi chùa được. Tuy nhiên thì nó sẽ có kiến trúc tương tự như ngôi chùa ở Lumbini. Ở đây có độ cao khoảng 1.100m nên có thể ngắm hồ Phewa và thành phố Pokhara với ánh đèn lung linh đằng xa. Nếu còn thời gian ý, thì ngắm cảnh ở đây cũng rất nhẹ nhàng, rất chill. Có điều là một lúc sau thôi là người ta đã yêu cầu ra về rồi. Muộn quá mà. Lúc đi về ấy, thì trời đã tắt hẳn nắng và bắt đầu tối đen. Những cái đoạn dốc lên xuống rồi phải tránh các cái xe ngược chiều khiến cho mình cũng hơi hoang mang một tí. Tuy thế thì cảnh sắc vẫn rất đẹp. Ở ngoài còn lung linh hơn mình quay được như thế này rất nhiều. Hơi tiếc là bởi vì cái máy quay của mình nó quay buổi tối không đẹp lắm, nhưng ở ngoài đẹp lắm các bạn ạ. Gần 7 giờ tối mình đã quay được trở về khách sạn và đi ăn tối. Mình chọn lại nhà hàng Kebab King ngày hôm qua bởi vì thấy nó ăn cũng ổn và cũng lười đi xa nữa. Và mình sẽ ăn tandoori chicken mà ăn với cả là naan và salad. Cái thứ hai nữa là sẽ ăn lại một momo, nhưng mà sẽ chọn loại khác. Đấy là chọn nhân là khoai tây với cả là cheese. Đây chính là món này chính là món gà và ăn kèm với cả là naan. Đây là một cái món gà ướp gia vị rồi nướng bằng lò đất. Thịt gà có màu đỏ và bên ngoài hơi xém, bên trong mọng nước. Ăn rất là thơm luôn. Nó có mùi của khói và mùi của gia vị đặc trưng. Momo của ngày hôm nay là loại khác, là khoai tây với phô mai. Nhưng mà cá nhân thì mình thích cái momo của ngày hôm qua hơn. Bữa tối này cũng khép lại một ngày rất thú vị và vui vẻ ở Pokhara của mình.
Nếu các bạn yêu thích hành trình của mình thì đừng quên subscribe kênh và đón xem tiếp hành trình ngày cuối của mình ở Pokhara nhé. Hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo.